Đây là phò tên là Trần Đệ. Hôm nay phò là 87 tuổi rồi đúng không phò? Không có con. Phò nói là không có con. Cái là cực đúng không phò? Thịt heo. Thịt heo. Thịt heo xay. Con lấy nước chấm không con? Rồi. Cả nhà, sáng nay Phú sẽ dẫn mọi người đi ăn món nước nha. Ở quận 5. Hiện tại thì Phú đang ở Ngô Gia Tự, quận 5, gần với lại Ngô Quyền và đường Hồng Bàng. Từ Hồng Bàng chúng ta sẽ quẹo ra đường Lương Nhữ Học bên tay trái, gọi là phố Lòng Đèn mọi người. Trái Nguyễn Trãi, mình sẽ kiếm Phù Đổng Thiên Dương. Phù Đổng Thiên Dương, chợ xã Tây. Mọi người tới chợ xã Tây rồi sẽ thấy một cái bãi giữ xe đây nè, mọi người nhìn thẳng vô, không có gửi xe đây hả? Xíu là tới này để chọn cửa màu xanh xanh đó. Đây nè. Ở đây nhà cả nhà đã. Xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở trong chợ xã Tây, một cái chợ hiếm ở quận 5. Đây là một cái con đường mà cũng như con hẻm như này mọi người tại nó nhỏ lắm, đó là đường Phù Đổng Thiên Dương. Ở hẻm ở đây cũng có một cái chợ nhìn giống như chợ tự phát nhưng mà cũng có ban quản lý chợ, vẫn có chợ để xe và có khu ăn uống luôn. Thì nãy như mọi người thấy được đi vô á, mình sẽ chạy theo cái hướng bên đó, ở đó sẽ có chỗ gửi xe, mình chạy thẳng vô đây. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một ngôi nhà hay kiểu người Hoa xưa bán hủ tiếu, được mọi người chia sẻ gần đây ở địa chỉ là 30 Phù Đổng Thiên Dương, quận 5. Đó, giờ đây chúng ta sẽ thấy được cái cảm giác, cái không khí hoa liền. Ở chỗ này giống như cái giếng trời á, chỗ này sáng trưng Rồi, cả nhà like, share cũng như là nút subscribe ủng hộ kênh của mình nha. Đây, cái tên là hủ tiếu mì bà già. Ok. Rồi mọi người ơi, giới thiệu với mọi người, đây là phò tên là Trần Đệ. Hôm nay phò là 87 tuổi rồi đúng không phò? Không có con. Phò nói là không có con. Thì đây là chị Yến, chị bán bánh ở ngoài á. Chị cứ sáng nào chị cũng vô phụ. Sáng mình dọn hàng xong thấy bà thiếu gì á mình chạy vô phụ, cái làm được cái gì phụ bà, chứ một mình bà đâu có làm nổi đâu. Chạy qua chạy lại vậy thôi, không có gì. Là phò sống ở đây có một mình nè hả? Không có ai luôn. Không có. Nhà này nói chung là hồi xưa mấy hộ, 5-6 hộ. Nhưng mà hiện giờ còn 2 hộ thôi. Không phải nhà của bà, không phải nhà của bà. Nhưng mình ở hồi xưa tới giờ thuê á, thuê mà. Phò đang làm Hoành Thánh. Hoành Thánh nè mọi người. Phò gói Hoành Thánh. Hoành Thánh. Hoành Thánh nhỏ nhỏ nè. Phò bán là coi như là mấy giờ? 6 giờ phò bán hả? Muốn rồi dọn hàng làm xong 4 giờ chế biến. Đầu 6 giờ bán. 6 giờ có xong rồi bán. Còn phò bán tới mấy giờ? Bán tới 12 giờ. Tới 12 giờ trưa.
mấy ngày chay họ có nghỉ không hay bán luôn? Vậy á. Không có bán mà hôm qua cũng còn bán mà. Dạ. Ngày chay vẫn bán. Không có đi chùa Mai giống như ngày mai đi chùa bà còn Dạ. nghỉ một ngày. lâu á người ta tổ chức cho bà đi thì bà đi với mình nè, ngày mai mình với bà cũng Dạ. đi. Đó như vậy đó, lâu có đi chùa chiền á, người ta rủ á, cho đi nói chung không có tốn tiền. Dạ. Người ta bao xe cái rủ bà, cái bà cũng vẫn đi khỏe, còn khỏe còn đi được. Nói chung là sẽ có những ngày nghỉ đột xuất. Nghỉ đột xuất đúng rồi, giống như ngày mai là nghỉ rồi. Cái này Mai là nghỉ một ngày. cái này là đúng không Phò? thịt heo. Thịt heo. Thịt heo xay. Phèo. Đi đó phải chỉ cạp với nè thuốc với phèo nè. Cái phèo Như là Lý Thị Liên. Có bẹt, có thịt. Dạ. Ở đây gần chợ là coi như bán hết là Phò nhờ mua hay là Phò mua sáng là về bán luôn? Không phải sáng á, ngồi lấy trước. Dạ. Cá hạ lấy ở Hùng Ngòn. Dạ. Sáng xong muốn lòng rồi đi lấy. Dạ. Cái gì cũng đi lấy. Dạ. Cũng có đi chút xíu đi lấy ở Hùng Ngòn. Dạ. Muốn rồi là dọn hàng đi lấy rồi. Lúc dọn hàng là làm xong cái gì rồi. Làm xong sai. Rau này nọ là về làm hết. Có muối, có lợn, có xào. Cái này là để làm đục món khô, mì khô hay? Mì khô cái này là hù dầu. Hù dầu. Dầu hào á. Dầu hào. Còn cái nước này là nước ngồi thì tạo á. Dạ. Tạo cái này là nước tương hay là giấm. Không có. Ngồi đi con, ăn cái gì ngồi. Đem về mấy bao? Dạ một phần, cho con mì nhỏ trộn. Trộn ha? Dạ, mì nhỏ khô. Lấy rượu thôi hả? Dạ, cho con cọp phèo với lại ngan. Có ngan, có thịt. cọp phèo gan thôi. Lấy hoành thánh không? Dạ không. Xem Phò làm nha mọi người ơi. Mang về mì khô. Mì kho. Lấy thịt với gan nữa. Bạn ăn thịt với gan. Có thịt, có ngan, có bèo, có hoành thánh. Gan phèo. Không có mấy người á, không có ăn cái gì. Một phần, 2 phần chứ. Cái phần. Chị tao ly cua lạng muỗng. Lạng muỗng mày sập mạnh á mà. Lấy gì con? Dạ, cọp phèo gan. Cọp phèo gan không lấy thịt. Cọp phèo gan không lấy thịt. Con lấy nước chấm không con? Dạ lấy con nha. Rồi con lấy nước chấm cay cho con ha. Dạ. Tóp mỡ. Bỏ ngon hả con? Cái này hù dầu rồi. Dạ. Anh Mẹo với anh Phú. Đúng rồi. Mới hôm qua mới coi luôn. Mới coi qua là bánh xèo hả? Dạ. Yeah. Lấy bèo, lấy cái này không có lấy thịt, lấy ngan không? Dạ có luôn. Rồi. Không ăn thịt. Tô này là Phò bán nhiêu? 5.000. 50. 50. Cái này là lỗ á. Không có loại bao nhiêu còn. Dạ. Loại mắc lắm á. Gan phèo. Tô mà thấp nhất là nhiêu Chiến? Thường 40 với 50 thôi à. Thấp nhất là 40. 40. Là 40. Không hoành thánh thì 40 thôi, còn ăn đầy đủ thì 50. Dạ. Ăn phèo coi chỉ có ăn. Không phải cà kheo nhiều á, từ 50. Tùy người ta ăn, có nhiều người ăn cực nhiều đó thì thêm tiền, còn không thì bình thường là 40 hoặc 50. Dạ, rồi. Cái nước này nhìn nó lạ. ủng hộ bà nha con. Cái gì cô phụ thôi, cô bán ngoài đó. Thấy bà làm đủ sạch là lấy cà kheo nhiều là con. Ý là 50 là cực nhiều vậy đó. Dạ. 50. Không có lấy Ngồi chí dục. Vĩnh bon phèo thôi. Em thấy có xíu quắc nữa. Có xíu quắc là chua mềm nè. Mà phò đậy lại là chưa mềm. Chua mềm đó con. Là lò nhiều lắm hả là. Dạ. Phải không? Nói chung phò cắt cái miếng đó là ngon. Dạ. Cái đây không có khai. Ảnh ăn liên tục đó, giờ mua về nữa. Hai người ăn. Khen nay con đi làm thì là bỏng thì con đây ra ăn ủng hộ bà. 4 giờ đi lấy làm mà. 4 giờ bà dậy rồi. Không làm mà không ngon.
đi cá hầm mua làm về á, hụ ngồi. Em xem anh lâu chưa? Dạ rồi, em xem lâu lắm. Có đi quán nào không? Có Thấy đi anh quán này nào quen. không? Em đi nhiều quán lắm. Nhưng mà giờ không nhớ có cái bánh mì phá lấu bên Bình Tiên nữa. Cái quán bánh mì vỉa hè. Dạ, thấy rồi mạo nha. Nói cho tụi lên thứ em coi nhiều lắm. Nhà mới gần đây hả? Dạ, nhà Rồi. ở bên Bình Tân á. Dạ. Với em ở nhà bè luôn, nhà bè không chạy Rồi. đi ăn. Chịu Cảm khó ơn ra, nha. cảm ơn em. Dạ, cảm ơn. Dạ. Thì ở đây thì Mì. A Phò có bán mì sợi nhỏ, sợi lớn, hủ tiếu, Vành Thanh, Dạ. Mông. mấy cái này là A Phò mua về hay là A Phò tự làm? Mua có về. sẵn luôn nữa dạ. Cái gì cũng mua à. Nó Dạ. ngon á, mì ngon rồi. Dạ. Đó. Đi bạn. Rồi. Người khen ăn la mì của bà ngon. Dạ. Người khen. Rồi bây giờ A Phò làm cho con cái tô 50.000 là đầy đủ luôn đúng không? Rồi Phò? rồi rồi. Dạ. Rồi. Làm cho con tô 50.000 mà ăn chắc ăn khô đi, hủ tiếu mì khô mà. Lấy mì à, lấy hủ tiếu mì. Hủ tiếu mì. Hủ tiếu mì luôn. Hủ tiếu Bánh mì. mì có Lấy cái này à, lấy cái này. Lấy đầy đủ à. Lấy sợi mì nhỏ. Mì vỏ ngon à con. Dạ. Ăn hoành thánh không? Có hoành thánh. Khẳng hay liệt. Hoành Tức thánh là kỹ lượng đó. 50.000 ha. 50 luôn, Dạ. đầy đủ luôn. Dạ ha. đầy đủ 50. Đúng. Đó, thánh thải vô vòng luôn. Đó. 2 tô, 1 tô con. Dạ một tô trước. Họ Dạ, họ cái cho ly cật nhiều nè. cái này là cật ngon á Đó, con. cật nó to kìa. Rồi. Những bạn nào yêu thích những cái món hủ tiếu mì người Hoa, thích cái kiểu xưa xưa vậy, hãy ghé vô đây Cái này là tàu, không có ủng hộ cái gì. cho A Phò nha. Rồi cảm ơn con. A Phò người Quảng mà phải không A Phò? Tạo hỏi đi, không biết đâu. Quảng Đông. Quảng Đông á. Quảng Đông, đúng rồi. Sau này cái cho cắt nó nhỏ lại cái sạp á, rồi vô nhà bán. Dạ. 20 mấy tuổi là Phò đã bán rồi ha. Giờ là 87 tuổi. 87 giờ. 87. 50 năm Năm rồi đó. năm Ít chục đâu năm ra. rồi trời ơi. Hồi xưa còn sức khỏe nhiều á, Phò làm dữ lắm á, giờ lớn tuổi rồi. Về nhà bán thôi. Cho con tấp mỡ với nha Phò. Tết rồi. Chút xíu con làm xong. Dầu ơi, hù dầu. Rồi dùng phai chỉ mũi dùng phẫu luôn, dùng xin. Rồi, sốt dầu hào. Rồi, đâu rồi. Đấy, đang cặp đi thôi biết đi, muối sồn. Salad để giữa. Đậu hành. Cái hành A Phò bán thì vẫn là sống nha mọi người, nếu mà mọi người ai muốn ăn chín thì nói A Phò nha. Rồi. Bỏ tiêu vào, ngon. Đó, bây giờ cái tô đồ ăn nè, cái tô khô nè. Đó. Tô đồ ăn này A Phò cho một cái loại nước. Ngày Phú mới thấy nó là lạ. Nước này gọi là... Nước này cũng như nước tương, gia vị đầy đủ. Nước tương gia vị. Nó sẽ ngon hơn. Hỏi thì người qua là phải có cái nước này nè, phải nó điều hòa mới ngon. không có bỏ chung cái lì. Dạ. Rồi. Phò đang kiếm gì hả? Kiếm gà. Gan. Thịt. Nhiêu chay cho mẹ. Cái rõ là Gan với thịt của Phò ít quá ha. A Phò bán hình như là cực là nhiều nhất á mọi người. Ăn cực nhiều hơn. mấy người ăn thật dưa không mà con. Dạ. Ôi trời ơi cái cực nó to. Biết cực giống gì không? Mực. Trời giống cái mực tro, giống mực tro. Mặt á, cái lìa phủ cái lìa là. Dạ. Cực có phò dày hơn, thành ra ngon, ăn nó ngon, cảm giác đó. Đây, nồi nước leo nãy giờ chúng ta chưa thấy. Cái xương á, vớt xương lên cho coi. Rồi. Xương nó mềm chưa Phò? Ông Phò vớt cho con xem xương vớt. Cái bắt đầu đi quắt ra là đỏ tôi cũng liền. Rồi. Đây, xíu quách. còn quay nè. Xương ống, Mềm chưa Phò? Chưa. Chưa nữa hả? Sáng chấm ly lấy à. Cái này là cũng là cực luôn rồi. Cật. Mày cái này ngang. Gan chưa có luộc á. Chưa có luộc. Rồi đây, con cầm cho. Rồi. Đây. Bỏ miếng tiêu vào thơm. Dạ. Đó. Dứt thôi.
nhà thấy mấy ông hàng xóm hay vậy. Mấy ông hàng xóm quay một tay. Rồi mọi người ơi, thì bây giờ là khoảng 7 giờ mấy sáng. Mình đã gọi một tô đầy đủ. Bây giờ xí quách thì định gọi nhưng mà chưa có mềm. Đợi thì nó cũng sẽ hơi lâu thôi. Thì bây giờ đói bụng quá, quay ăn trước cái này. Xí quách thì ai xem xong thì mọi người tới, mọi người khám phá nha. Đây là cái tô hủ tiếu mì cực. 50.000. Thì mọi người nghe có thể là nó giá nó hơi cao, nhưng mà sự nhìn cái đồ ăn á, nó cũng nhiều hơn so với những cái tiệm mà ở bên ngoài bán. Rồi. Trời ơi. Ủa mà bà bình thường á phò bán xí quách sao? Không ai bán chứ có đâu không có cái lề. Dạ. Người ta sẽ không mấy người á cực này kia. Dạ. Cái lề thì ăn á tao lấy một cục cái lề. Dạ. Tao 40. Xương với mì. Xương với mì là 40. Chứ không có bán lẻ. Coi như người ta có người ăn xương, người ta sẽ không ăn mấy cái kia. Dạ rồi. 40.000. Xí quách là bán chung với mì nha mọi người. Ngoài ra người ta ăn thêm mình mới tính thêm. Dạ. Cái này tính tiền con nha. Ăn nữa cho. Dạ. Mềm chưa? Dạ. Coi mềm chưa phò nói. Dạ được rồi, răng kệ đó cho nó sật cũng được nữa. Răng con khỏe. Ăn cũng nhán lắm. Rồi. Đây, những vật dụng rất là kiểu hoa và xưa. Này, cái màu xanh lá là bao giờ cũng là nước tương nha mọi người. Màu đỏ là lúc nào cũng là giấm. Bữa có người chửi á. Chửi gì? Không, chửi phong long vậy đó. Mấy ông đi làm food blogger mà mấy ông không biết được trang màu xanh cho màu đỏ là cái gì. Có nhiều người không biết. Giờ đỏ nước tương nhiều xíu. Cái giấm thì mình không có cho nhiều, mình cho một tí tạo độ chua. Những cái tương ớt sa tế này á, chị Yến nói á, là do một chị ở ngoài chợ á, thì phò sẽ ra mua, tự làm luôn á những cái sa tế này nè. Đó, vậy lên nó mới hỗn hợp, nó mới hấp dẫn. Ok, Gia Phú xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức hủ tiếu mì cực bà già hơn 50 năm. Đây là cái tô 50.000. Thì hồi nãy có khuyến mãi Phú loại bớt ra rồi, nên mình khỏi nói phần đó. Thì mọi thứ sẽ khoảng hai loại, là 2 cực nè, 2 gan nè, 2 thịt nè. Nhưng mà cái hoành thánh á, là được 4 viên. Đó. Thịt xay này nào mọi người thấy ha. Bây giờ mình nếm một miếng nước lèo chứ đi. Nước lèo ngọt thanh nhưng mà cái hậu của nó đậm vị mọi người. Wow, tuyệt vời. Hủ tiếu mì khô. Ăn thử coi nó vừa vị chưa nha. Nó sợi mì nè, dài nè mọi người. Dài quá. Đó, kéo dài là dẻo dài ha. Sốt nó ngọt, dịu dịu. Thơm á. Sợi hủ tiếu đây thì là sợi hủ tiếu chẳng bự hơn, nhưng mà nó sẽ dễ bị phón vón như vậy nè, đứt nè. Cái sợi hủ tiếu này á, hơi trộn xong mình nó hơi có một chút bở thôi, bở thôi, không có nhiều. Bây giờ mình thêm vô nha, cho cái tô hấp dẫn nè. Đó. Tương nữa. Sa tế vô, trộn vô là bắt đầu có màu. Phải trộn cái kiểu hoa chứ. Đó, trộn kiểu hoa. Đó, đỏ đỏ liền, xanh xanh đỏ đỏ liền. Sa tế thơm. Ăn cái gan nha, cái gan trước, sa tế cay cay thơm thơm. Gan
Nó ăn rất là mềm luôn á. Nó không phải dạng gan mà sật cho mọi người. Nó mềm như gọi là cái gì ta, không biết, nói chung là nó mềm á. Nó không có độ sật nhiều và nó cái độ ngậy của nó không có bị dễ bị ngán. Nó không có bị thường chúng ta ăn cái gan á, cái dày cái bột nó cô nó bám miệng đúng không, thì cái miếng gan nó không có cái cảm giác đó, nó rất là dễ nhai, dễ tan. Đây cái miếng thịt mọi người thấy cái xớ thịt nè, mọi người thấy cái phần trong này không, đó, ăn này chỗ này cho nó sật nha, chấm luôn. Thịt dai dai, vẫn chất ngọt của thịt. Củ cảo, ủa lộn, mình cũng hay bị lộn hoành thánh. Rồi chấm vô sắp tới này ăn cay cay đã. Rồi dứt. Này rất hiếm, không biết nữa, mà cũng thấy là bây giờ họ bán cái hoành thánh á là xài cái lá hoành thánh, cái loại nó bự hơn. Như nãy mọi người thấy cái lá hoành thánh của phò nó nhỏ, đúng không? Cái thịt tay này phò mới có nêm gì không, mà ăn nó ngọt không? Đây miếng cật, ở đây là phò bán là chủ yếu là cật là nhiều, mọi người có thể nhìn thấy miếng cật ha, phò sắc dày đó. Và quan trọng chúng ta xử lý là cái mùi ngai ngái của nó. Có thể thấy thì mọi người có thể thấy miếng cật ở đây được phò cắt đó, mọi người thấy những cái vết cắt không? Thì tôi nghĩ là nhờ những vết cắt như vậy nè, khi phò ngâm thì nó sẽ tống được cái sự cách xử lý, nó sẽ sâu hơn, nó sẽ tiết ra nhiều hơn khi mà chúng ta không cắt. Vậy mà cật rất là dày, giống mực quá, y chang miếng mực. chang miếng mực luôn. Quên ăn không ha. Y chang như mực trôi vậy mà. Đồ ăn rất là mới, không có vị ấy, ngậy một chút ngậy, nhưng cần nó dày thịt, nhai rất là sướng miệng. Vô thử hết rồi, giờ sao ra đường cuối hả? Mà không có bán lẻ nha mọi người ơi, bán theo mì nha. Tại vì thấy phò cũng làm cái là nước lèo cũng ít rồi, không phải là bự, thịt còn hồng. Rồi bỏ tương ớt lên đó. Cũng mềm mà dễ cắn không, cái thịt nó đã được dễ rời ra, mặc dù là cái thịt nó vẫn còn có độ săn đó, nó không phải giận mềm rụt. Ít miếng lèo nãy nhìn thấy hủ tiếu bà già, nhớ đến cái thời mà Yahoo Mail, cái mail Yahoo của Phú hồi trước là bà già gặp bà già 88. Ok, xong rồi. Không biết là mọi người cảm thấy cái clip hủ tiếu mì cật hơn 50 năm của ấp Phò như thế nào thì cho tụi mình bình luận ở dưới. Hồi nãy là đã có một bạn khán giả, cũng là một bạn gọi là ăn quen ở đây tới mua rồi. Thì nói chung là giá từ 40.000, 50.000 thì mọi người cũng đã hình dung ra cái phần ăn rồi. Nó cũng xứng đáng mà nó cũng chất lượng. Thì hương vị ở đây nó sẽ theo kiểu cái hương vị nó xưa. Phò nấu thì ngọt thanh nhưng mà nó vẫn có cái độ đậm đà riêng của cái nước lèo. Rồi thì những cái đồ ăn được phò trụng dạng nó vừa tới là nên ăn nó rất là mềm, nó cảm giác cái đồ ăn nó mới, không có bị gọi là giống như gan cũng vừa tới thôi, chứ trụng lâu nhiều khi nó lại bị cứng, nó dai, khó nhai.
mọi thứ ăn rất là mềm luôn. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Thì A Phò hiện nay chỉ có sống một mình thôi, 87 tuổi rồi. Thì mọi người có thích cái món này thì đi ngang qua đây hay ngày nào rảnh nó ghé ủng hộ cho Phò để có thêm cái thu nhập lo cho cái cuộc sống hiện tại nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Mưa rồi.